Một hôm, người con dâu trở về nhà với kính đen, bịt mặt kín mít, rồi nhóm 6,7 gã đàn ông bặm trợn xăm trổ đầy mình tới đòi nợ. Lúc này vợ chồng ông Hát ở Tây Hồ, Hà Nội, mới ngã ngửa việc con dâu dính vào cờ bạc, nợ nần xã hội đen đến cả 100 triệu đồng. Cảnh già không làm ra tiền, người bố chồng từng vào sinh ra tử trong chiến tranh bị gã đàn ông xăm trổ quát vào mặt. Ông là bố nó, ông phải có trách nhiệm trả thay. Không trả không yên với thằng này. Trước khi bỏ đi, gã gia hạn cho ông cụ 3 ngày phải trả đồ. đến hẹn, những gã xăm trổ đầy mình đến nhà ông Hát, gõ cửa đòi tiền. Khi biết gia đình ông cụ không có khả năng trả nợ, bọn chúng đứng ngoài la hét, chửi bới, đạp vào cửa, lấy gạch ném vỡ cửa kính. Rồi cứ 5-7 ngày, bọn chúng lại kéo đến, bất kể ngày đêm để đòi vợ chồng già phải trả nợ thay cho con dâu. Những đêm kinh hoàng cho cả gia đình vị cựu chiến binh và hàng xóm là khi giấc ngủ vừa chợt đến, bên ngoài kẻ đòi nợ đập cửa gào hét đòi tiền. Sáng dậy, gia đình ông cụ chào đón ngày mới bằng việc dọn dẹp những xô bom bẩn với ruột cá thối, vỏ tôm, cua ngâm lâu ngày với đỗ tương trút vào nhà trong đêm. Mùi hôi thối bốc lên lồng óc, không chịu được cảnh đòi nợ với mức độ khủng bố ngày càng tăng, cuối cùng vợ chồng ông Hát phải đưa 2 đứa cháu về quê sinh sống. Người con dâu thì bặt tin. Nỗi ám ảnh đêm giao thừa làm dâu gia đình bà Dê. ở quận Đống Đa, Hà Nội, được chừng 4 năm, chị V, sinh năm 1985, quê Thanh Hóa, lâm cảnh nợ nần vì cờ bạc. Đêm giao thừa 2017, thời khắc xuân mới gõ cửa, gia đình bà Dê phải tiếp nhóm người đến đòi nợ. Họ hung hãn, chửi bới suốt đêm. Rồi những ngày đầu năm mới, gia đình bà Dê phải nhận bom bần. Lần nào cũng vậy, khi nhóm đòi nợ bỏ đi, cũng là lúc con trai bà và con dâu bước vào trận cãi vã, to tiếng. Không ít lần con trai bà Dê không làm chủ được cơn tức giận đã đánh đập vợ. Mọi thứ chỉ chấm dứt khi con dâu bà Dê bỏ lại 2 đứa con gái nhỏ và đi đâu mất dạng. Điều đáng nói, trong cả hai bi kịch kể trên, việc đòi nợ gây mất trật tự công cộng, nhưng không hề thấy bóng dáng của công an phường. Gia đình ông Hát từng đến trình báo công an, gọi điện báo công an mỗi khi nhóm đòi nợ xuất hiện, nhưng chỉ khi nhóm đầu gấu bỏ đi, công an khu vực mới xuất hiện. Trước những diễn biến phức tạp của tín dụng đen, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai đợt cao điểm bảo đảm an ninh, trật tự trong năm 2018. Tại hội nghị giao ban chấn trình, rút kinh nghiệm việc thực hiện kế hoạch 231 diễn ra hồi tháng 7 năm 2018, lãnh đạo Công an thành phố đánh giá, kết quả điều tra xử lý những vụ việc liên quan đến tín dụng đen, đe dọa đổ chất bẩn, đòi nợ thuê chưa cao. Tin góc khuất tín dụng đen. Đòn tra tấn nhân viên đến chết.